We have located the new ring. Send the Nazgûl. All of them. I know what you fear, Tony. Thế giới trung địa trong chúa tể của những chiếc nhẫn luôn đa dạng các chủng loài sinh sống tại đó, như là loài người, người lùn, tiên tộc, orc, rồng, và tất nhiên là ở đó cũng tồn tại các vị thần như bao truyền thuyết khác. Các vị thần vốn dĩ là những thực thể đã cùng với Thượng Đế tạo ra thế giới này, và họ là những người trực tiếp xây dựng, vun đắp lên thế giới. Nhưng càng về sau, với sự phát triển của loài người, các vị thần đã dần một phai mờ và chỉ còn được kể lại qua các thượng tiên lâu năm. Ở trong chúa tể của những chiếc nhẫn và The Hobbit cũng có sự hiện diện của các vị thần mà chúng ta không hề để ý hoặc là chưa rõ về họ. Trên phim thì có những pháp sư như là Gandalf, Saruman, Ragat hay thậm chí là cả chúa tể bóng tối Sauron thì cũng từng là một vị thần. Bọn họ đều có một điểm chung, đó là khi ở thiên quốc thì họ đều được gọi là các Maya, những thiên thần bậc thấp có nhiệm vụ hỗ trợ cho các Vala, các vị thần bậc cao xây dựng và cai quản thế giới. Vậy cụ thể thì những vị Maya này là gì? Còn những Maya nào khác nữa mà chúng ta chưa biết tới? Quyền năng và chức năng của họ đa dạng ra sao? Hãy cùng mình tìm hiểu trong video này nhé! Từ thuở xa xưa, Thượng Đế xuất hiện và có ý định tạo ra thế giới vật chất có sự sống. Ông đã tạo thêm ra những linh hồn với nhiều quyền năng để phụ giúp ông thực hiện những công việc đó một cách tỉ mỉ hơn. Những linh hồn đó được gọi chung là các Ainu. Trong quá trình tạo ra thế giới thì các Ainu được chỉ định phân công việc cụ thể với quyền năng mà họ đang nắm giữ. Những Ainu mạnh nhất sẽ giữ vị trí chủ đạo, những Ainu còn lại sẽ có nhiệm vụ hỗ trợ cho những Ainu chủ đạo này. Khi thế giới được tạo ra thì Thượng Đế đã cho phép các Ainu chủ đạo được phép di chuyển xuống thế giới vật chất đó để trực tiếp vun đắp, xây dựng định hình thế giới đó như là tạo núi, tạo biển, trồng rừng. Tuy nhiên thì lại có một sự mâu thuẫn đến từ chính những Ainu giáng trần này. Tên của hắn là Melkor và hắn cũng là Ainu mạnh nhất, toàn năng nhất. Hắn muốn xây dựng thế giới theo ý riêng của mình và những Ainu còn lại không chấp nhận điều đó. Một cuộc nội chiến đã xảy ra giữa các vị thần cho tới khi có sự can thiệp của thần chiến binh Tuka thì cuộc chiến mới chấm dứt với sự thất bại của Melkor khi mà 1/14 là khá khó nhai với hắn. Sau cuộc chiến đó thì sự phá hoại từ chiến tranh là không nhỏ. Thượng Đế đã cho phép các Ainu hỗ trợ giáng trần để giúp đỡ 14 vị thần chủ đạo kia tiếp tục xây dựng lại thế giới đó. Và thế là 14 vị thần chủ đạo đã xây dựng lên thế giới được gọi là các Vala. Mình đã có video nói về các vị Vala này rồi, mọi người có thể kích vào phần mô tả video để có thể xem lại video đó. Những vị thần hỗ trợ thì được gọi là những Maya để phân biệt với các Vala, và các Maya thì vẫn giữ chức năng như xưa. Họ sẽ tiếp tục chia ra và lựa chọn những vị Vala thích hợp để tiếp tục phụ tá họ trong việc xây dựng, cải thiện và cai quản thế giới. Các Maya thường sẽ liên kết với các vị Vala có cùng nguồn gốc và hệ quyền năng sức mạnh tương tự với mình. Nó sẽ giống như kiểu các hệ với nhau, ví dụ quyền năng của họ liên quan tới nước thì họ sẽ có xu hướng phục vụ cho thần biển cả Vala Ulmo. Tuy nhiên thì cũng có nhiều vị Maya sẽ phục vụ cho 2 đến 3 vị Vala tùy theo từng giai đoạn mà họ học hỏi hay là có nhiều yếu tố khách quan khiến cho họ phải đổi sếp của mình, chuyển qua phục vụ cho một vị thần khác. Không như các vị Vala được cố định bởi số lượng cụ thể là 14 vị thần và có thể gấp đôi trở thành các cặp vợ chồng, thì các Maya lại ngược lại, số lượng của họ là rất nhiều nhưng số lượng các vị Maya được biết tới thì lại rất ít. Chúng ta chỉ biết tới họ khi họ được nhắc tên, những người còn lại thì gần như không có thông tin cụ thể, và các Maya cũng không ghép đôi thành vợ chồng, vẫn có trường hợp đặc biệt, thậm chí là còn có cả con nhưng lại là trường hợp hiếm. Hãy cùng mình liệt kê những Maya được biết tới nào. Maya Elwë phục vụ cho Vala Manwë, là một trong 2 vị thủ lĩnh của các Maya, sứ giả của Manwë. Ông là một trong những chiến thần dũng mãnh nhất của thiên quốc Vaninor. Ông là một chiến binh dũng mãnh, có tài thao lược và cầm quân rất giỏi, nắm trong tay vũ khí mạnh nhất của Vaninor, đó chính là toàn quyền chỉ huy toàn bộ quân đội thiên quốc, lực lượng quân sự lớn mạnh nhất thế giới, thứ đã đè bẹp Angband ở trận chiến Thịnh Nộ. Maya Imare phục vụ cho Vala Vanda, bà là thần hộ mệnh của các vì sao và cùng Maya Elwë trở thành 2 thủ lĩnh của các Maya, 2 Maya quyền lực nhất sau các vị Vala tại thiên quốc. Maya Mairon hay còn được biết tới là chúa tể bóng tối Sauron về sau. Mairon phục vụ cho thần thợ rèn Vala Aule. Khi còn là Maya thì hắn được biết tới là toàn năng và tuyệt diệu.
Nói về quyền lực có thể hắn không hơn, nhưng về quyền năng thì sức mạnh của Myron chỉ đứng dưới 14 vị Valar mà thôi. Nhưng vì quá hoàn hảo, khôn ngoan cùng với quyền năng đang sở hữu mà Myron đã khao khát biến thế giới trở nên hoàn mỹ và có tính trật tự hơn. Nhưng các vị Valar lại không cho hắn thứ đó. Hắn đã tìm tới Melkor, người mà hắn tin rằng sẽ giúp cho mình thực hiện được giấc mơ đó, và rồi hắn dần dần hướng mình theo phe bóng tối. Maya Kuromo, hay còn được biết tới là Saruman, ông ta là một Maya phục vụ cho thần thợ rèn Valar Orlais. Ông là một trong những Maya đầu tiên tình nguyện xuống Trung Địa vào đầu kỷ thứ 3 để thực hiện nhiệm vụ hỗ trợ cho các dân tộc tự do chống lại chúa tể bóng tối Sauron. Tuy nhiên thì ông lại phạm sai lầm khi đi theo vết xe đổ của chính sư huynh của mình là Myron. Việc hiểu Sauron quá mức đã khiến cho ông đâm đầu vào tìm kiếm sức mạnh kẻ thù trong nhẫn chúa, và rồi dần dần ông cũng đã bán mình cho bóng tối. Maya Ose phục vụ cho thần biển cả Valar Unmo, quyền năng của ông cũng không thua kém Sauron là mấy và cũng được đánh giá cao về năng lực. Ông nằm trong số ít các Maya được ghép đôi, vợ của ông là Maya Unen. Ông ta từng có thời gian nghiêng mình về phe bóng tối khi mà Melkor dụ dỗ, nhưng nhờ có vợ và Aule thuyết phục nên ông mới quay trở lại với ánh sáng. Tuy nhiên thì ông cũng có nhiều hành động tự phát với tính cách bạo lực của mình. Maya Uni, vợ của Ose, bà cũng phục vụ cho Valar Unmo. Bà, nữ thần biển, luôn bảo vệ cho tất cả những người di chuyển trên biển. Bà luôn làm dịu những đợt sóng hay những cơn bão dữ dằn do chồng mình tạo ra. Hai vợ chồng bà được Valar Unmo giao cho nhiệm vụ cai quản các con sóng và sự chuyển động của biển sâu. Uni được tính là Maya vĩ đại thứ 3 của thiên quốc. Maya Sama, ông phục vụ cho thần biển cả Valar Unmo, là một vị thần rất tích cực trong việc đấu tranh chống lại chúa tể bóng tối Melkor và giải phóng các tiên tộc bị bắt làm nô lệ. Maya Tyrion phục vụ cho thần thợ săn Valar Orome, ông là vị thần điều khiển cỗ máy mặt trăng di chuyển quanh thế giới để chiếu sáng vào ban đêm, nhưng ông cũng hay liều lĩnh di chuyển không có quy tắc, làm cho mặt trăng đôi khi xuất hiện cả ở ban ngày hoặc không xuất hiện trên bầu trời. Maya Alanta và Palando cũng là hai vị Maya phục vụ cho Valar Orome. Họ được biết tới nhiều hơn, đó chính là hai vị pháp sư xanh bí ẩn đã đi cùng với nhóm pháp sư xuống Trung Địa. Tuy nhiên thì địa phận hoạt động của họ là sâu trong lòng địch nên họ không được nhắc tới nhiều. Maya Ororin, hay còn được biết tới là Gandalf, ông là vị Maya phục vụ cho nhiều Valar nhất. Gandalf đã phục vụ tới 4 vị Valar, đó là Manwë, Vanda, Immo và Niana. Từ đó, ông đã học hỏi được rất nhiều điều về cả quyền năng cũng như cách nhìn nhận về thế giới từ họ. Ông trở nên nổi bật khi được đích thân Valar Manwë mời trở thành một trong 5 vị pháp sư là sứ giả của thiên quốc để sang Trung Địa hỗ trợ cho các dân tộc tự do chống lại chúa tể bóng tối Sauron. Tại đây thì ông đã luôn nỗ lực hết mình để tìm ra con đường đưa các dân tộc tự do tại Trung Địa tới với chiến thắng từ những điều giản dị nhất. Chính điều đó mà ông đã có được sự tôn kính và quý trọng của mọi chủng loài tại Trung Địa. Vì là vị sứ giả duy nhất làm đúng nhiệm vụ được giao, ông đã được đích thân Thượng Đế hồi sinh trở lại khi ông hy sinh trong trận chiến đấu với lại một con Balrog tại hầm mỏ Moria. Nhờ đó mà ông đã có thể tiếp tục hoàn thành nhiệm vụ, khiến cho Sauron phải nhận thất bại và tan biến trong mãi mãi. Maya Iwendi, hay còn được biết tới là Ragat, ông phục vụ cho thần cây trái Valar Yavanna. Ông được Yavanna tiến cử đi theo các vị pháp sư xuống Trung Địa nhằm mục đích chăm sóc các cánh rừng tại Trung Địa, và ông cũng đã góp phần đảm bảo ngăn chặn sự bành trướng của bóng tối lan qua các cánh rừng. Maya Ariel phục vụ cho Valar Vanna, bà là vị thần điều khiển cỗ máy chở mặt trời di chuyển xung quanh thế giới để chiếu sáng. Bà từng là một Ailu hệ lửa phục vụ cho Melkor. Trong các tác phẩm cũ còn nói rằng Melkor từng muốn lấy Ariel làm vợ. Bà được chọn trở thành người bảo vệ mặt trời vì là người duy nhất không sợ hãi và có thể chịu được sức nóng từ mặt trời mà không bị tổn thương. Khi rời thiên quốc làm nhiệm vụ, bà đã từ bỏ hình dạng của mình và hóa thân thành một ngọn lửa. Người ta kể rằng Ariel mạnh hơn Tyrion. Tyrion đã bị thu hút bởi Ariel và thi thoảng ông ta đã đi theo Ariel trên bầu trời, đôi lúc là bắt kịp được nhau, mặt trăng vì thế mà cũng bị đốt cháy, gây ra những vết sẹo trên mình. Với tiên tộc thì họ yêu mến những vì sao vì nó đã chiếu sáng khi họ lần đầu thức tỉnh. Với người lùn là mặt trăng, còn với loài người thì họ yêu mến cả mặt trời và Ariel vì bà là tín hiệu cho sự thức tỉnh của họ. Maya Median, bà từng phục vụ cho Valar Vanna và Valar Esti. Bà được cho là cực kỳ khôn ngoan và thông thái, xinh đẹp và đam mê ca hát. Khi bà cất tiếng hát thì mọi người sẽ dừng công việc để nghe bài hát của bà. Merian là vị thần duy nhất kết hôn với một tiên tộc và cũng là vị thần duy nhất có hậu duệ.
bà đã kết hôn với lại Thingol và lập ra vương quốc Donria tại Trung Địa vào kỷ thứ nhất. Bà có một người con gái tên là Luthien. Chính vì thế mà dòng máu Maya đã được hòa vào cả tiên tộc và loài người về sau, cho họ những khả năng đặc biệt. Bên cạnh đó thì bà cũng đã dạy phép thuật cho nhiều tiên tộc tại Trung Địa, điển hình như công nương Ganriel. Vì thế mà nhiều tiên tộc không tới thiên quốc nhưng vẫn có thể sử dụng được quyền năng, nhưng hầu hết đều là khả năng chữa bệnh và bảo vệ. Những hậu duệ mang dòng máu của Meridian đều có khả năng sử dụng quyền năng cực kỳ mạnh mẽ. Tiêu biểu nhất đó chính là Luthien. Có thể coi Luthien như một bán thần khi mà cô được thừa hưởng rất nhiều tinh hoa từ người mẹ của mình. Luthien không ngại đối đầu với Sauron, cô đã cùng với Huon làm cho Sauron phải bầm dập. Mặc dù trước đó Sauron đã thể hiện sự au trình với lại Finrod, anh trai của công nương Ganriel, Luthien còn có thể du ngủ được cả chúa tể bóng tối Melkor. Các hậu duệ của Luthien cũng chứng tỏ được việc sở hữu những quyền năng một cách khác biệt, như là Elrond và Arwen. Hai người họ đều có khả năng nhìn được một phần của tương lai có thể sẽ diễn ra. Đó là toàn bộ những Maya đã được nhắc tên, vẫn còn vô số các Maya vẫn đang phục vụ cho các vị Valar khác mà chưa hề được nhắc tên tới, ví dụ như các Maya của Mandos hay là các Maya của Thuka. Các Maya được dùng để chỉ các Ainu cấp thấp giáng trần phục vụ cho các vị Valar và có sổ hộ khẩu ở thiên quốc Valinor. Đây được coi là một danh hiệu cho các vị thần ánh sáng để phân biệt với các Ainu tương đương nhưng đã theo phe bóng tối. Bên phía chúa tể bóng tối Melkor cũng sở hữu nhiều Ainu có sức mạnh tương đương như là chúa tể Barok Gokmok hay là các Barok. Nếu họ không sa ngã nghe theo tiếng gọi của Melkor thì có thể họ đã trở thành các Maya, nhưng vì đã về phe bóng tối nên họ không được gọi là các Maya nữa. Điều này cũng đã xảy ra với Sauron khi hắn đổi phe. Khi Sauron hướng mình đi theo bóng tối thì không còn ai gọi hắn là Mairon nữa, mà đổi tên hắn thành một thứ xấu xa và khinh bỉ. Danh hiệu Maya của hắn cũng đã bị biến mất theo. Các Maya thực tế sẽ có các quyền năng khá tương tự với các vị thần mà họ phục vụ, và quyền năng của họ sẽ ở dạng yếu hơn. Tuy nhiên thì không điềm tĩnh như các vị Valar. Các Maya có rất nhiều tính cách khác nhau, sự phá cách và tự do của họ là rất lớn. Về quyền năng thì hầu hết họ vẫn sẽ có những quyền năng căn bản khi ở thể mạnh nhất của mình, như là dịch chuyển. Họ có thể đi đến bất kỳ đâu trong thế giới mà họ muốn. Tuy nhiên thì mình chưa thấy ai có thể dịch chuyển ra khỏi cung điện của Mandos cả. Về mặt tốc độ thì họ cũng được cho là rất nhanh, nó giúp cho họ có thể tìm kiếm ở các khu vực khó quan sát được, nhưng điều này chỉ tác dụng với bản thể linh hồn. Nếu liên kết với một thân xác như các pháp sư thì điều này là không thể. Ta có thể thấy tốc độ mà Barok đến hỗ trợ cho Melkor dường như chỉ trong một thời gian rất là ngắn, nó chỉ khoảng vài chục giây đến vài phút cho một quãng đường rất là lớn lên tới 500 km, tức là đã gấp gần 24 lần vận tốc của âm thanh rồi. Họ có thể tạo ra một cơ thể với kích thước rất lớn mà không cần tới nguyên liệu từ bên ngoài, và họ cũng không nhất thiết cần một cơ thể để tương tác với thế giới vật chất như nhiều người vẫn nghĩ. Điều này thì chúng ta đã được thấy từ Sauron rồi. Các Maya cũng giống như các vị Valar, họ là bất diệt, cơ thể xác thịt của họ có thể bị phá hủy, nhưng linh hồn của họ thì mãi mãi trường tồn. Có nghĩa là ngay ở trên phim thì Sauron và Saruman chưa thực sự đã chết, họ chỉ đơn giản là trở thành những linh hồn vô năng, lang thang đây đó mà thôi. Tolkien từng nói rằng chỉ có Melkor mới đủ khả năng lấy được lại sức mạnh của mình khi đã bị tiêu biến và hồi phục sau cái chết của thể xác mà không cần phải ăn năn. Các Maya có thể truyền hình ảnh và tâm trí vào những sinh vật khác. Đây là một dạng tương tác ngầm mà không cần phải nói ra. Điều này thì tiên tộc cũng có thể học được nếu được dạy, và trong The Hobbit thì chúng ta cũng đã được thấy công nương Galadriel và Gandalf tương tác bằng hình thức này rồi. Họ cũng sẽ có khả năng nhìn được một phần của tương lai có thể sẽ xảy ra. Gandalf và Sauron đều đã từng phát huy khả năng này rồi. Nó cũng đã được kế thừa từ dòng máu của Meridian truyền xuống Elrond và Arwen. Khả năng này mạnh nhất được thấy từ Valar Mandos và Vanda. Mandos nhìn được thấy kết cục của tiên tộc Nodor, hay là Vanda là người nhìn được thấy cái chết của Finwë. Khả năng phục hồi của cơ thể, điều này thì Sauron đã làm quá nhiều lần rồi. Bị thương chán chê xong chỉ cần một thời gian là có thể phục hồi. Tyrion cũng thường xuyên bị lửa ở đâu đó bén vào người, và ông vẫn thường xuyên phải tự chữa lành các vết thương đó. Các Maya có thể tương tác với các dạng năng lượng như việc kiểm soát được nhiệt, lửa, ánh sáng hay là sét. Điều này nằm trong sự tương tác với vật chất của thế giới mà vốn dĩ họ đã có ngay từ đầu. Khả năng kiểm soát thời tiết, chỉ cần phóng đại năng lượng là sẽ có thời tiết đúng theo ý họ muốn. Gandalf đã từng nói trong The Hobbit rằng ông không làm hết mưa được, nhưng các pháp sư khác thì hoàn toàn có thể. Khả năng truyền sức mạnh sang một thứ khác, cái này là điển hình của phe bóng tối rồi. Hai bác Melkor và Sauron là bét cái khoản chuyển sức mạnh sang một sinh vật hoặc là vật thể khác,
để có được quyền kiểm soát. Bộ môn nghệ thuật hắc ám, cái này mình cũng chưa biết nói làm sao, nhưng sau đó làm được thì mình vẫn tính đó là một khả năng của một Maya, nhưng vẫn chưa rõ là liệu cái này là có sẵn hay là do Melkor truyền cho thôi. Sauron đã từng thi triển khả năng chiêu hồn, bắt người chết làm nô lệ phục vụ cho hắn, khả năng tạo ra bệnh dịch, tạo ra lời nguyền và kiểm soát được bóng tối. Đó là những thông tin mình tổng hợp được về các vị Maya, các vị thần bậc thấp của thiên quốc. Mình có bỏ lọt vị Maya nào không? Hay còn điều gì về họ mà mình chưa đề cập tới? Hãy comment cho mọi người cùng biết nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo về thế giới Chúa Nhẫn. I see in your eyes the same fear that would take the heart of me. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực hoàn thiện các video sau thật là tốt hơn. Đừng quên ấn nút chuông thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Tham gia group Chúa Nhẫn trên Facebook để cùng trao đổi, chia sẻ về thế giới Chúa Nhẫn. Xin chào. Not for ourselves, but we can give Frodo his chance.